Đây là Diệu Nhi, một bạn nhỏ 24 tháng tuổi. Diệu Nhi là một em bé hoạt bát, thích khám phá thế giới. Một hôm, bố mẹ cho em đi chơi công viên và gặp mưa nhẹ. Về nhà, bố mẹ thấy em có dấu hiệu mệt, sơ thấy trán và người em nóng. Nhiệt độ đo ở nách là 38,5 độ C. Bố mẹ Diệu Nhi băn khoăn về việc sử dụng thuốc hạ sốt cho em nên tới nhà thuốc. Chào anh chị, tôi là dược sĩ Bệnh viện Nhi Trung ương. Hôm nay tôi sẽ hướng dẫn anh chị cách sử dụng thuốc giảm đau hạ sốt paracetamol tại nhà cho bé. Paracetamol, tên gọi khác là acetaminophen, là một trong các thuốc giảm đau hạ sốt thường được sử dụng nhất trên trẻ em do có tính hiệu quả và an toàn cao. Thuốc được dùng dưới nhiều dạng, trong đó dạng uống và đặt hậu môn là hai dạng dùng phổ biến nhất có thể mua từ các nhà thuốc. Để đảm bảo hiệu quả và an toàn trong sử dụng thuốc cho trẻ, xin lưu ý 7 điểm sau đây. Thứ nhất, chỉ sử dụng thuốc khi trẻ sốt từ 38,5 độ trở lên hoặc trẻ có triệu chứng đau, gây khó chịu, quấy khóc. Trên trẻ có tiền sử co giật do sốt, dùng paracetamol khi trẻ sốt từ 38 độ trở lên. Thứ hai, lựa chọn dạng dùng phù hợp với trẻ. Hiện nay, trên thị trường có hàng trăm chế phẩm cùng chứa hoạt chất paracetamol với nhiều tên gọi khác nhau như Panadol, Hapacol, Efferalgan với dạng dùng và hàm lượng đa dạng. Đường uống có dạng bột, viên nhai, viên sủi, dung dịch uống. Đường trực tràng có viên đặt hậu môn. Thuốc cũng có nhiều hàm lượng khác nhau để phù hợp với cân nặng của trẻ. Nên lựa chọn dạng dùng phù hợp cho trẻ dựa trên các căn cứ sau đây. Tuổi, dạng viên thích hợp cho trẻ lớn, gói, chai, ống, đặt thích hợp cho trẻ nhỏ. Thời gian tác dụng, trẻ sẽ giảm đau hoặc hạ sốt khoảng 30 phút sau khi uống và có thể mất đến 1 giờ sau khi đặt thuốc đường trực tràng. Tình trạng của trẻ, thuốc đường trực tràng thường được dùng khi trẻ đang ngủ, nôn hoặc buồn nôn. Cần lưu ý đọc kỹ thành phần để tránh sử dụng các loại thuốc hoặc dạng thuốc cùng chứa paracetamol để giảm nguy cơ quá liều. Thứ ba, về liều dùng. Sử dụng liều theo đơn thuốc của bác sĩ hoặc theo thông tin trong tờ hướng dẫn sử dụng. Liều dùng một lần khuyến cáo cho trẻ em là từ 10 đến 15 mg trên 1 kg cân nặng. Như vậy, trẻ 12 kg có thể dùng liều tương ứng với một gói bột 150 mg, một viên đạn 150 mg hoặc 5 ml dung dịch Tylenol. Khoảng cách khuyến cáo giữa hai liều liên tiếp là từ 4 đến 6 giờ. Trong vòng 2 đến 3 giờ sau khi uống thuốc, nếu trẻ tiếp tục sốt cao, không hạ sốt hoặc sốt lại, cần tham khảo ý kiến bác sĩ, dược sĩ hoặc cho trẻ thăm khám tại cơ sở y tế gần nhất. Không cho trẻ uống quá 4 liều hoặc quá 4 gram trong vòng 24 giờ. Với trẻ thiếu men G6PD, trẻ mắc suy gan nặng, cần dùng paracetamol liều thấp 10 mg trên 1 kg cân nặng và theo dõi sát. Cho trẻ đến cơ sở y tế khi có các dấu hiệu bất thường. Thứ tư, về cách dùng. Thuốc dạng bột pha uống. Khuấy đều thuốc trong một lượng nước sôi để nguội vừa đủ. Sau khi hòa tan, có thể thêm một ít đồ uống lỏng như nước, sữa, nước trái cây để tăng hương vị. Uống ngay sau khi pha thuốc. Viên nhai. Hướng dẫn trẻ nhai viên thuốc trước khi nuốt. Không nên nuốt viên thuốc nguyên vẹn. Viên sủi. Hòa tan hoàn toàn viên thuốc trong khoảng 150 đến 200 ml nước trước khi uống. Không nên bẻ viên sủi. Thuốc dạng dung dịch. Không dùng thìa hoặc cốc thông thường để chia liều thuốc. Sử dụng dụng cụ phân liều như thìa hoặc cốc có chia vạch, xi lanh để đảm bảo lấy chính xác lượng thuốc cần lấy. Thuốc đặt hậu môn là thuốc được bào chế để tan chảy ở nhiệt độ cơ thể trong trực tràng. Không được uống. Sự hấp thu paracetamol ở trực tràng chậm hơn so với đường uống. Để sử dụng thuốc cho trẻ, cần thực hiện theo các bước sau. 1. Vệ sinh sạch sẽ vùng hậu môn của trẻ. 2. Rửa sạch tay bằng xà phòng và nước ấm. 3. Đặt trẻ nằm nghiêng, quay lưng về phía người đặt thuốc. Đặt chân dưới của trẻ duỗi thẳng, chân trên co về phía trước bụng. 4. Nâng nhẹ phần mông trên để bộc lộ vùng trực tràng. 5. Tháo vỏ thuốc và đặt đầu nhọn của viên thuốc hướng về phía trực tràng. 6. Dùng một ngón tay đẩy nhẹ thuốc vào sâu trong trực tràng khoảng 2 cm, tương đương với khoảng nửa đốt ngón tay. Ấn giữ nhẹ hai phần mông trong vài giây. 7. Giữ trẻ nằm nghiêng, thẳng chân trong 15 phút để viên thuốc không bị rơi ra ngoài, đồng thời đảm bảo dược chất được giải phóng dần trong vùng trực tràng. 8.
Rửa sạch lại tay bằng xà phòng và nước ấm. Thứ 5. Về bảo quản. Bảo quản thuốc ở nhiệt độ phòng dưới 30 độ C. Riêng với viên đặt hậu môn, có thể để trong ngăn mát tủ lạnh để làm cứng trước khi tháo lớp vỏ bao. Thứ 6. Khi trẻ có nôn, đại tiện trong quá trình dùng thuốc. Trong vòng 30 phút sau khi uống, hãy đặt thuốc trực tràng. Nếu trẻ bị nôn hoặc đại tiện, hãy cho trẻ dùng lại liều thuốc tương tự. Nếu trẻ bị nôn hoặc đại tiện, sau khi uống hoặc đặt thuốc trực tràng trên 30 phút, không cần cho trẻ dùng lặp lại một liều nữa. Liên hệ bác sĩ, dược sĩ để được tư vấn nếu bạn không chắc chắn về lượng thuốc bị nôn hoặc thời điểm nôn sau khi uống. Thứ 7. Cần phát hiện sớm các trường hợp ngộ độc hoặc quá liều. Nhiễm độc paracetamol có thể do dùng một liều độc duy nhất hoặc do uống lặp lại liều lớn paracetamol, ví dụ 7,5 đến 10 g một ngày hoặc trên 150 mg trên 1 kg cân nặng, hoặc do uống thuốc dài ngày. Biểu hiện bao gồm buồn nôn, đau bụng xảy ra trong 2 đến 3 giờ sau dùng thuốc, xanh tím da, niêm mạc và móng tay, kích động hoặc sững sờ, mệt lả, thở nhanh. Khi trẻ có dấu hiệu bất thường sau khi dùng thuốc hoặc khi phát hiện ra trẻ dùng liều vượt quá liều tối đa, cần nhanh chóng đưa trẻ đến cơ sở y tế gần nhất để có các thăm khám và điều trị kịp thời. Hiện nay, Bệnh viện Nhi Trung ương đã triển khai hệ thống hotline giúp quý phụ huynh có thể liên hệ hoặc đặt lịch trước khi đưa trẻ tới khám tại bệnh viện. Cảm ơn quý phụ huynh đã dành thời gian theo dõi video. Quý phụ huynh đừng quên nhấn nút like và subscribe để cập nhật thêm những thông tin mới nhất về hướng dẫn sử dụng thuốc cho trẻ. Và hãy chia sẻ video này với cộng đồng để góp phần hỗ trợ việc đảm bảo an toàn sử dụng thuốc trên trẻ em.